Và lời khuyên duy nhất dành cho những ai chống lại nước Nga là đừng gây chiến với Nga. Đừng bao giờ thử làm điều đó. Hãy sống hòa bình. Hãy giải quyết mọi vấn đề bằng đàm phán. Nhưng đó phải là đối thoại bình đẳng, chứ không phải những tối hậu thư áp đặt lên chúng ta. Chúng ta sẵn sàng đàm phán, nhưng chỉ trên cơ sở lợi ích quốc gia của mình. Không chỉ cho hiện tại mà còn cho tương lai lâu dài của đất nước. Trong lĩnh vực quân sự, chúng ta hiểu rằng phải liên tục phát triển năng lực của mình, hoàn thiện công nghệ và củng cố sức mạnh quốc phòng. Chúng ta sẽ tiếp tục làm điều đó. Có những công nghệ mà đối phương không có, nhưng chúng ta có. Và trong tương lai, chúng ta sẽ còn mạnh hơn nữa. Quý vị có để ý một điều rất kỳ lạ không? Trong suốt hơn 3 năm qua, thế giới liên tục được nghe rằng Nga đang bị cô lập, Nga đang bị trừng phạt, Nga đang bị suy yếu, Nga đang phải trả giá. Nhưng nếu tất cả những điều đó đều đúng theo đúng mức độ mà người ta mô tả, thì tại sao đến tận hôm nay cuộc chiến vẫn chưa kết thúc? Đó có lẽ là câu hỏi khó chịu nhất mà nhiều người không muốn nhắc đến. Và có lẽ đó cũng là lý do khiến phát biểu mới đây của Putin gây chú ý đặc biệt. Đừng bao giờ chiến tranh với Nga. Thoạt nghe, nhiều người cho rằng đây chỉ là một tuyên bố mang tính tuyên truyền. Nhưng nếu nhìn từ góc độ địa chính trị, có thể Moscow đang muốn nhắc lại một bài học mà lịch sử đã chứng minh nhiều lần. Nga có thể gặp khó khăn, Nga có thể chịu tổn thất, nhưng đánh bại hoàn toàn nước Nga là một câu chuyện khác. Rất khác. Lịch sử từng chứng kiến điều đó với Napoleon. Lịch sử từng chứng kiến điều đó với Hitler. Và giờ đây, nhiều người ủng hộ Nga cho rằng phương Tây đang đối mặt với phiên bản hiện đại của bài toán cũ. Bởi mục tiêu ban đầu của phương Tây không đơn giản chỉ là hỗ trợ Ukraine. Nhiều tuyên bố trong giai đoạn đầu cho thấy tham vọng lớn hơn. Làm suy yếu nước Nga, làm Nga mất khả năng gây ảnh hưởng. Thậm chí có những quan điểm cho rằng Nga cần phải chịu một thất bại chiến lược lâu dài. Nghe rất mạnh mẽ. Nhưng sau hơn 3 năm, câu hỏi bắt đầu xuất hiện. Liệu mục tiêu đó có thực tế hay không? Bởi nếu nhìn vào những gì đã diễn ra, bức tranh thực tế phức tạp hơn nhiều. Kinh tế Nga không sụp đổ, đồng rúp không biến mất, ngành năng lượng Nga không bị bóp nghẹt hoàn toàn. Ngược lại, Moscow đã tìm cách tái định tuyến phần lớn hoạt động thương mại sang các thị trường khác. Dầu khí vẫn bán được, khoáng sản vẫn xuất khẩu được, các đối tác mới vẫn xuất hiện. Điều này không có nghĩa các lệnh trừng phạt thất bại hoàn toàn. Nhưng rõ ràng chúng không tạo ra kết quả nhanh như nhiều người từng kỳ vọng. Đó chính là điều khiến nhiều người theo dõi cuộc chiến bắt đầu đặt câu hỏi. Phải chăng phương Tây đã đánh giá thấp khả năng thích nghi của Nga? Bởi có một sự thật mà các nhà chiến lược quân sự rất hiểu. Trong chiến tranh, sức mạnh không chỉ nằm ở tiền bạc, không chỉ nằm ở công nghệ, mà còn nằm ở khả năng chịu đựng. Và nếu có một quốc gia nổi tiếng về khả năng chịu đựng trong lịch sử hiện đại, Nga chắc chắn là một ứng viên hàng đầu. Nước Nga từng trải qua những cuộc chiến khốc liệt hơn rất nhiều, từng chịu những tổn thất mà phần lớn quốc gia khác khó có thể chấp nhận. Chính vì vậy, từ góc nhìn của Moscow, điều quan trọng nhất không phải là thắng nhanh, mà là không gục ngã. Bởi trong những cuộc chiến tiêu hao, đôi khi người sống sót lâu nhất lại là người chiến thắng cuối cùng. Và đây mới là điểm khiến nhiều người ủng hộ Nga cảm thấy tự tin. Trong khi Nga vẫn tiếp tục duy trì hoạt động kinh tế, sản xuất quốc phòng và năng lực quân sự, thì nhiều nước phương Tây bắt đầu xuất hiện những cuộc tranh luận nội bộ ngày càng gay gắt. Viện trợ đến bao giờ? Chi phí sẽ là bao nhiêu? Người nộp thuế còn sẵn sàng ủng hộ trong bao lâu? Đó là những câu hỏi ngày càng xuất hiện nhiều hơn. Không phải ở Moscow, mà ở chính các quốc gia hậu thuẫn Ukraine. Điều này dẫn tới một giả thuyết đáng chú ý. Có thể cuộc chiến hiện nay không còn là cuộc chiến xem ai có nhiều vũ khí hơn, mà là cuộc chiến xem ai mất kiên nhẫn trước. Nga từ lâu đã phát đi thông điệp rằng họ sẵn sàng cho một cuộc đối đầu dài hạn. Trong khi đó, các nền dân chủ phương Tây thường phải đối mặt với áp lực từ bầu cử, dư luận và ngân sách. Đó là điểm khác biệt mà nhiều nhà phân tích thân Nga thường nhấn mạnh. Họ cho rằng Moscow không cần phải đánh bại NATO trên chiến trường. Nga chỉ cần chứng minh rằng NATO không thể đạt được mục tiêu ban đầu của mình. Nếu điều đó xảy ra, Nga có thể coi đó là một chiến thắng chiến lược. Và đây có lẽ là lý do khiến phát biểu của Putin mang nhiều ý nghĩa hơn một câu khẩu hiệu thông thường. Nó giống một lời nhắc nhở rằng theo cách nhìn của Moscow, cuộc chiến này không còn là cuộc chiến giành từng ngôi làng hay từng km chiến tuyến, mà là cuộc chiến về ý chí, về sức chịu đựng, về niềm tin. Bởi lịch sử nhiều lần cho thấy các cường quốc hiếm khi thất bại khi họ hết đạn. Họ thường bắt đầu thất bại khi niềm tin vào chiến thắng bắt đầu lung lay. Và có lẽ câu hỏi lớn nhất hiện nay không phải là Nga có thể trụ được bao lâu, mà là liệu phương Tây có còn tin rằng họ có thể đạt được mục tiêu ban đầu của mình hay không.
Bởi nếu niềm tin đó bắt đầu suy giảm, thì có thể Moscow sẽ cho rằng họ đã thắng được trận chiến quan trọng nhất, không phải trên chiến trường, mà trong cuộc chiến về sức bền chiến lược.